Hoan hỉ mến chào mọi người. Chúc chú thân an vui và hạnh phúc. Nơi có một thông điệp gửi đến các bạn. Năng lượng ngày mùng 10 tháng 10. Mỗi một cái dịp mà chúng ta có những con số lặp, chúng ta sẽ có những cái thông điệp mà năng lượng vũ trụ sẽ lan tỏa đến với chúng ta. Vậy mùng 10 tháng 10 năm nay chúng ta có những năng lượng gì mà bạn được đón nhận? Và đây là một video hữu duyên với bạn, nhưng chúng ta không có chọn tụ các bạn nhé. Chúng ta đến với kênh của mình là kênh Ngoại Hoan Hỷ Tarot. Chúng ta cũng đã đồng hành được với nhau trong một thời gian rồi. Bạn nào mới đến thì các bạn sẽ nghe trùng khớp năng lượng, chúng ta sẽ cùng đón nhận với nhau nhé. Mình thì là lời dẫn truyền tâm linh, kết nối và chữa lành, cũng như là chia sẻ những cái sự chân thật từ con người đến vạn vật xung quanh chúng ta. Nên khi các bạn nghe kênh của mình, các bạn sẽ thấy rằng nó có một cái nguồn năng lượng chân thực nhất ở đó. Vậy trước hết là mình sẽ xem cho chúng ta bản thân của bạn đang ở tầng năng lượng ra sao đã nhé. Bản thân của bạn đang ở tầng năng lượng ra sao? Chúng ta biết là con người ta thì tầng năng lượng từ số 1 cho đến số 10. Người ta gọi là 10 tầng tháp giới của chúng ta đấy. Chúng ta đang ở tầng nào? Xét về nhân số học thì số 10 nó thể hiện cho hai khía cạnh. Một là số 1 với số 0. Nếu như chúng ta thiên về số 1 thì luôn là những số đi đầu, luôn là những cái sự khởi đầu nào đó. Còn số 0 ở phía sau nó thể hiện cho cái sự tròn đầy hơn và viên mãn hơn. Đó. Còn thứ hai nữa là chúng ta xét về giá trị của con số 10. Bao giờ chúng ta cũng gọi là tròn đầy. Có nghĩa là chúng ta đến một cái đỉnh điểm ở trên đó. Đó là 10. 10 phân vẹn 10 mà. Đúng không? Vậy năng lượng của bạn đang ở tầng nào? Các bạn thấy linh nghiệm không? Nó ra ngay con số 10 luôn này. Ra ngay con số 10. Chúng ta đang muốn nói đến con số 10 thì ra luôn con số 10 luôn. Mình xin ban lá bài nói về bạn. Chúng ta có con số 6, con số 8 và con số 10. Ở đây chúng ta sẽ có 3 cái cấp bậc để chúng ta nhận diện về mình. Nếu những bạn nào thấp nhất là chúng ta đang ở con số 6. Chúng ta đang hướng liên quan đến vật chất này nhiều, đang cố gắng nỗ lực về vật chất của mình, đang phát triển về năng lượng vật chất của mình là chính. Có nghĩa là chúng ta mới hiểu rằng cuộc sống của chúng ta nó được nhìn thấy rõ bằng những cái giá trị tài vật, bằng những cái giá trị mà nó liên quan đến sự cân đo đong đếm được. Có nghĩa là nó thiên về lý trí, thiên về những cái sự vật chất là chính. Còn những bạn khác thì bước cao hơn trên một tầng nhưng chúng ta vẫn bị mông lung. Có nghĩa là chúng ta đã có thể đến con số 8 rồi nhưng chúng ta vẫn bị mông lung, không biết là chúng ta đang hướng theo hướng nào. Và các bạn biết rằng là bây giờ con người ta hướng theo con đường mà nếu như con đường đời của chúng ta rõ rồi, nhưng con đường đạo mà chúng ta chưa rõ, chúng ta cũng vẫn bị mông lung. Bởi vì con người ta có hai phần vật chất, phần tinh thần. Cái phần tinh thần nó là cái điều khiển, điều hành cho vật chất, nhưng vật chất chính là phương tiện của tinh thần. Bởi vậy mà các bạn đến con số 8 này thì có thể bằng vật chất các bạn đã có thể đi qua, có nghĩa là các bạn đã biết đủ là đủ. Nhưng đến vấn đề tinh thần thì chúng ta lại bị bế tắc. Các bạn nhìn đây, chúng ta đang có cái sự mông lung nào đó trong cái lĩnh vực về tinh thần của mình. Giống như là chúng ta không biết là mình đi hướng nào mới là hướng đạo đúng đây. Tại sao mà chúng ta vẫn tâm bất an, trong khi đó chúng ta có thể sống trong một cuộc sống mà nó có thể đầy đủ về vật chất rồi. Đến những cái giá trị mà chúng ta cảm thấy rằng nó đầy đủ rồi, nhưng riêng về cái phần tinh thần của mình thì nó vẫn còn mông lung. Đặc biệt là chúng ta vẫn thấy bất an trong mình. Thế còn ở đây thì hiếm có, nhưng chúng ta đã có xuất hiện trong trải bài này của mình, hay nói cách khác đã kết nối được với những bạn có cái năng lượng ở tầng tháp giới số 10. Các bạn đã tròn đầy. Tròn đầy ở đây nó không phải là chúng ta cứ cố gắng to là đã đầy, nhưng ở đây nó có cả hai khía cạnh giữa vật chất và tinh thần. Các bạn đã biết cân bằng, đã biết có một cái sự hướng đến cái sự được an, được bình an, được cân bằng ở trong đó.
Vậy con số 10 này nó thể hiện cho các bạn đã bước trên một cái tầng tháp giới mà chúng ta có thể được đón nhận, được giác ngộ, và chúng ta đã có sự hiểu biết chân thật nào đó rồi. Có thể các bạn đã là những người thấu suốt về nhân quả. Các bạn đã là người biết rằng bản thân của chúng ta một kiếp làm người vô cùng ngắn ngủi, mà chúng ta đến đây với cái sứ mệnh gì. Các bạn đã đón nhận được nó, nhưng các bạn đã thực thi được cái sứ mệnh của mình để mà mình hoàn thành được cái sứ mệnh của mình hay chưa, thì các bạn vẫn đang bước tiếp. Như vậy chúng ta có 3 tầng, đúng không? Các bạn nhận về mình những cái tầng của mình phù hợp nhé. Rồi. Thế thì thông điệp của chúng ta là ngày mùng 10 tháng 10 cho chúng ta thông điệp như thế nào? Cái năng lượng nó có thể trải dài cho chúng ta trong tháng các bạn nhé. Hoặc là nó chính là một cái mốc để chúng ta thay đổi cái cuộc hành trình của chúng ta, thay đổi cái định hướng của chúng ta, để chúng ta từ đó chúng ta sẽ đi theo một cái hướng mà chúng ta sáng rõ. Mình sẽ xem thông điệp của chúng ta nhé. Mình sẽ có 3 bộ bài nói về thông điệp. Thứ nhất là nó ra luôn cái lá bài này rồi luôn này. Thứ nhất là bộ tarot. Hôm nay nó nhảy ghê lắm, nó nhảy nhiều quá mình sẽ không nhặt được hết. Vụng chèo hay trống. Cái tay thì không được mềm mại nhưng nó vụng chèo đấy các bạn. Rồi mình sẽ rút 3 lá bài trong bộ ẩn, là trong cái bộ tarot này nhá. Con số 3, con số 2. Các bạn có những cái lá như sau. Các bạn có lá ruột săn. Ánh sáng chân lý đã đến với các bạn rồi, các bạn có đón nhận hay không mà thôi. Có nghĩa là đến cái thời đại văn minh này, chúng ta sống, chúng ta phải có trí tuệ, chúng ta phải có hướng theo khoa học các bạn nhé. Thì mọi thứ nó đều là năng lượng, nó đều là điện từ, và con người chúng ta đã được ứng dụng, sử dụng trong cuộc sống của chúng ta rồi, và mọi số nó là rung động của năng lượng hết, nên chúng ta đã có cái chân lý về năng lượng. Năng lượng không tự nhiên sinh ra mà cũng không mất đi, nó chỉ chuyển từ dạng này sang dạng khác. Vậy chúng ta đang chuyển từ cái dạng hạnh phúc hay là cái dạng khổ đau là do chúng ta cảm nhận, do chúng ta hướng đến và do chúng ta lĩnh hội nó về. Đó, bởi vậy mà quy luật của năng lượng của chúng ta nó ứng dụng với tất cả mọi thứ trên cái hành tinh của chúng ta này. Bởi vậy mà dù các bạn đang ở cái tầng tháp bao nhiêu, nhưng cái quy luật năng lượng chúng ta vẫn phải thấu suốt. Tất cả mọi thứ đều là năng lượng hết các bạn nhé. Năng lượng đó là điện từ âm dương của chúng ta, nó luôn có sự lôi cuốn hút, và chúng ta đi theo cái chiều nào. Đi theo chiều dương thì chúng ta được nhẹ nhàng, chúng ta được thanh thản. Đi theo chiều âm chúng ta bị nặng nề, bị tối tăm. Nó là như vậy. Còn nếu chúng ta cân bằng được nó thì có nghĩa là chúng ta đã biết được là giữa cái tinh thần và cái vật chất của chúng ta cần phải được cân đối. Các bạn nhìn đây, ánh sáng chân lý đã đến rồi. Thời đại văn minh lên cao rồi các bạn ạ, chúng ta không còn mê lầm. Bây giờ chúng ta không còn cái tình huống mà chúng ta ngồi đó mà cầu khấn để nó đến được với mình. Chúng ta đã biết rằng cái cầu khấn đó nó chỉ dành cho những người ở trong cái thời kỳ đồ đồng đồ đá, cái thời kỳ mà mê muội mà thôi. Còn bây giờ chúng ta cần phải thực thi, cần phải thực hiện thì chúng ta mới ra được kết quả. Bởi vì cái quy luật nhân quả của chúng ta đã hiểu rồi. Đấy, cầu khấn mà tất cả mọi thứ nó đều cho chúng ta thì người ta đều cầu khấn và đều thành tựu hết rồi các bạn nhé. Đấy là một cái điều mà chúng ta có một cái sự sáng tuệ hơn trong cuộc sống của chúng ta. Và ở đây chúng ta nhìn thấy rằng nó có lá 2 gậy và lá 3 cốc. Chúng ta sẽ thể hiện cho chúng ta rằng là cuộc sống của chúng ta nó luôn hướng về phía trước, và chúng ta luôn có một cái tâm thái cần phải có cái sự hợp tác cùng nhau. Cái gì cũng như vậy, muốn đi nhanh thì đi một mình, như nhanh thì nó có thể là vấp ngã và nó có thể là bị sai lệch, mà muốn đi bền, đi xa chúng ta phải đi cùng nhau. Bởi vậy mà ở đây cái năng lượng của chúng ta có sự hợp tác và có sự hướng lên phía trước, sống ở hiện tại hướng về phía trước, và chúng ta luôn luôn có một cái sự hợp tác trong bất kỳ cái tình huống nào. Kể cả trong tình yêu, các bạn có 2 người thôi cũng cần phải có sự hợp tác với nhau. Đấy, còn trong công việc thì cái sự hợp tác lại càng cần phải có cái sự phát huy hơn, để chúng ta mỗi người có một cái thế mạnh riêng, chúng ta hợp tác cùng nhau. Thì đây là cái thông điệp của chúng ta. Đến thời đại này rồi, chúng ta không thể một mình chúng ta làm được tất cả đâu, mà chúng ta hãy làm tốt cái thế mạnh của mình
chúng ta làm tốt cái thế mạnh của mình, còn những cái việc mà không phải thế mạnh của mình chúng ta hãy để người khác làm các bạn nhé. Đó, thông điệp cho các bạn là như vậy. Chúng ta sẽ có 3 bộ bài để nói về thông điệp của chúng ta. Đây là bộ bài trái đất và hòa bình nữa. Mình cũng rất cảm ơn, biết ơn chị đã tặng mình bộ bài này, bởi vì nó rất là đẹp và rất ý nghĩa luôn khi mình biết ứng dụng, sử dụng vào trong cái giải bài của mình. Mình cứ để đây đã nhé, xong đọc cho các bạn. Chúng ta có những cái sự thể hiện cho chúng ta rằng hiện tại bây giờ chúng ta cần phải bật xa ra khỏi cái giới hạn của bản thân mình. Có nghĩa là chúng ta cần phải hành động. Đặc biệt là chúng ta cần phải nhìn xa hơn trên hành trình của mình, không phải chỉ nhìn trong cái bước chân của mình nữa, mà phải nhìn cái phía trước của mình cơ. Đó, có nghĩa là chúng ta phải có tầm nhìn xa, một là vượt lên cao, hai là chúng ta hướng lên xa. Đấy, thì nó thể hiện ra là cái ánh nhìn của chúng ta nó không chỉ có nhìn ngay thiển cận nữa, mà phải nhìn xa hơn. Nếu như chúng ta là một chú chim đại bàng thì chúng ta sẽ biết rằng cái càng lên cao chúng ta càng nhìn thấu rõ những cái thực tại ở phía dưới. Bởi vậy mà các bạn nhìn thấy rằng một chú chim đại bàng thì bao giờ cũng là cái tầm nhìn của chúng rất là cao. Đấy, xa, cao và tĩnh lặng. Thì đây thể hiện cho là một cái tâm thái của một người đã thấu suốt. Người ta có tầm nhìn xa và có sự tĩnh lặng trong tâm. Và thêm nữa là chúng ta có cái sự sức mạnh của nội lực. Chúng ta phải thể hiện được nó. Chúng ta như lúc nãy nói rằng năng lực của chúng ta đến đâu chúng ta thể hiện chính cái năng lực của mình, và chúng ta dùng cái thế mạnh của mình để chúng ta phát huy nó. Còn những cái thế không phải thế mạnh của chúng ta thì chúng ta hãy để cho người khác làm. Bởi vì đây cũng chính là một cái khía cạnh mà mỗi người sinh ra chúng ta đều có những cái giá trị riêng, và cái giá trị đó chúng ta thực hiện đúng với cái giá trị của mình thì chúng ta sẽ mang được giá trị đó để trao cho người cũng như là tốt cho mình. Còn nếu chúng ta làm lệch đi và chúng ta đi làm cái phần không mạnh của mình thì chúng ta trở thành một cái sự thế yếu, không được, không tốt. Đó nhé, các bạn hãy ngẫm xem mình đang có thế mạnh gì, hãy phát huy nó và thực thi nó với một cái tầm nhìn xa đi nhé, làm cái niềm đam mê và cái ước mơ của mình đi. Đấy là cái thông điệp thứ hai. Và thông điệp thứ ba chuyển đến với các bạn bằng bộ bài của tâm linh này. Mình sẽ xem cho các bạn nhé. Những lời chỉ dẫn để năng lượng của chúng ta trong thông điệp mùng 10 tháng 10 là năng lượng của cái sự trùng lập hai con số 10 này, nó sẽ ra sao bạn nhé. Bông hoa sen rất lớn. Một người, các bạn nhìn thấy có sự trong suốt trong đấy không? Vậy mình sẽ đọc từng cái thông điệp cho các bạn nhé. Khi chúng ta đón nhận được bông hoa sen, các bạn nhìn thấy phía sau của Huệ cũng rất nhiều bông hoa sen, cả bông hoa sen trên hình có nghĩa là giấy dán tường. Mình có một cái khung hình như thế, và những cái trang trí của Huệ cũng là bông hoa sen. Thì các bạn nhìn thấy đây, nó thể hiện cho hạnh phúc không giảm bởi sự sẻ chia. Chính sự sẻ chia của mình đến với các bạn, đến với mọi người mà làm tăng cái hạnh phúc của mình lên hơn, chứ không phải là làm bớt đi đâu. Đây là một cái sứ mệnh cũng như là cái hạnh phúc của mình đang thực thi đấy. Thì ứng với là cái lá bài là hạnh phúc không giảm bởi sự sẻ chia. Các bạn hãy lấy thế mạnh của mình, hãy lấy cái thế phù hợp của mình, các bạn sẻ chia cho người khác. Thì cái điều đó cũng chính là cái điều mang đến cái giá trị hạnh phúc cho chính bạn. Không giảm bởi sự sẻ chia. Các người mà có cái sự
trong sáng như thế này, trong suốt như thế này, thì đây chính là cái sự tinh khiết, thì phụ thuộc vào bản thân của mỗi người. Có người ta lựa chọn cái cuộc sống của mình ấy các bạn. Chúng ta lựa chọn cái sự tinh khiết hay chúng ta lựa chọn cái sự bụi bẩn đây. Đấy. Chúng ta thấy rằng có những người mà đang trên cao, nhưng mà do chúng ta đã lựa chọn cái cách ứng xử với chính mình, và cũng có những cái sự mà gọi là tham ở trong đó, thì bây giờ rơi xuống đến tận cực cùng. Thì có nghĩa là cái này là cái lựa chọn của mỗi người thôi. Sự tinh khiết phụ thuộc vào bản thân của mỗi người. Nó thể hiện rằng chúng ta sống là do lựa chọn của mình, để mình có cách sống mà thôi. Làm sao chúng ta lựa chọn cái cách sống mà để cho mình được an vui nhất các bạn nhé. Và một lá bài thể hiện cho các bạn là hôm nay là ngày quan trọng nhất, và người đối diện với chúng ta là người quan trọng nhất. Cái câu nói này thể hiện cho các bạn rằng chúng ta hãy biết an trú ở trong cái thực tại của mình, để mọi giá trị của chúng ta nó đều có ý nghĩa trong thực tại, và mỗi giây phút thực tại nó lại trôi đi, thì cái giây phút thực tại mới nó đến, chúng ta lại sống ở đúng trong cái thực tại đó. Thế thì chúng ta sẽ tạo ra cho chúng ta được cái giá trị ở ngay trong thực tại là như vậy. Như vậy, tất cả những cái thông điệp này, nếu bạn nghe, bạn ngẫm và bạn cảm nhận được, thì các bạn hãy đón nhận. Và thông điệp của mùng 10 tháng 10, một cái trường năng lượng để giúp cho chúng ta có sự hoàn thiện hơn, tròn đầy hơn và hạnh phúc hơn, thì hãy chúc cho tất cả chúng ta luôn có sự an vui và hạnh phúc. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.